Xin chào các bạn nha. Xin chào mừng quay lại với kênh Mèo Vặt. Thì tuần hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một cái lò vi sóng hiệu Sharp. Đây là một cái máy lò vi sóng cơ nhé. Mình sửa cho người thân. Thấy bảo là không vào điện. Cái vi sóng cơ này thực ra thì cũng khá đơn giản. Cấu tạo, nguyên lý hoạt động khá đơn giản. Để mình dùng cái đồng hồ điện mình đo thử cái phích nguồn xem là nó có chạm chập pha dương âm vào nhau không nhá, cho nó an toàn đã. Tốt, vẫn tốt nhá, không chạm chập. Cẩn thận thế thôi, kiểu gì cũng phải mở ra. À đây, cái model của nó đây, R201 VNW. Để mình mở ra kiểm tra cầu trì xem là như thế nào. Mình sẽ dùng cái đồng hồ điện để mình kiểm tra lại cái cầu trì. Cầu trì tổng này, cầu trì nhiệt. Cầu trì nhiệt là nó bảo vệ cái buồng vi ba đó. Và cái công tắc xem nó thông mạch thế nào đã. Sau đấy sẽ đo đến những cái linh kiện chính của nó là cái súng vi ba, con tụ cao áp. Cầu trì mà sống thì mấy con kia khả năng chết ít. Cầu trì vẫn còn sống. Mình sẽ đo thông mạch từ cái dây đầu phích cắm vào đến chân cầu trì, xem nó có đứt ngầm cái ổ cắm không. Vẫn tốt. Cầu trì nhiệt tốt. Công tắc cửa nó có mấy cái. Cấp nguồn và biến áp cao áp này. Rồi thì motor quay cái đĩa để kiểm tra cái timer. Cái relay thời gian nó là cái công tắc thôi. Relay thời gian cơ, chạy cơ. Relay thời gian tốt. Cứ kiểm tra cẩn thận cho cái súng có áp xem nào. Tim của súng tốt nhé. Thế thôi, còn nó mà chập ra ngoài cầu trì đứt ngay. Chập ra ngoài vỏ cầu trì đứt ngay. Kiểm tra đến cái tụ. Không việc gì. Tụ ok nhá. Giờ chỉ xoáy vào mấy cái công tắc thôi. Thử cắm điện xem nào. Không vào, không có điện vào.
để tháo ra kiểm tra con công tắc cửa sâu sâu bên trong kia. Đây, để mình tháo nó ra nhá. Nằm sâu trong mấy cái bó dây cơ. Để cắt mấy cái dây buộc bằng nhựa ra cho nó dễ làm, tí nữa lại buộc lại. Mình vừa kiểm tra thử mấy công tắc thì vẫn tốt, nhưng mà riêng cái lẫy này là nó khi đóng cửa nó sẽ tì vào cái lẫy này, để cái lẫy này nó lại tì vào cái núm công tắc, thì cái này rất là bẩn và nó hoạt động trên chu, nó tì vào cái kia, nó toàn tì trượt thôi. Mình sẽ vệ sinh nó, vệ sinh cái lẫy này, vệ sinh cái lẫy này sạch, rửa xà phòng đi, sạch sẽ để cho nó vận hành trên chu. Nó tì vào cái hạt của cái núm công tắc ấy. Toàn tì không đúng tầm. Mình nghĩ nó là cái nguyên nhân mà cái công tắc nó không được đóng chính xác khi mà mình đóng cửa. Mình sau khi vệ sinh lắp vào là nó đã ok rồi nhá. Mình sẽ kẹp cái đồng hồ kìm để đo dòng xem là cái máy này nó ăn dòng thế nào nhá. Đó, nó lên 3 phẩy mấy, 4,5, vẫn tiếp tục lên nữa. Mà vẫn chưa phải là để cái nấc cao nhất của vi sóng đâu đấy. Đúng là do cái lẫy đó, lẫy nhựa. Nó là cái vật trung gian để đóng từ cái cửa vào cái công tắc. Giờ mình sẽ lắp lại. Rồi bây giờ mình dùng cái dây lạt mình buộc lại mấy cái dây mà lúc nãy mình đã cắt ra để mình dễ làm nhé. Buộc nó vào cho nó gọn gàng vào. Rồi mình đã đóng xong cái máy lại. Rồi lau sơ sơ qua. Cái máy này dùng trong mỗi gia đình thì cũng
nên là vệ sinh định kỳ cho nó các bạn. Nó bẩn là nó sẽ gây ra chạm chập, khi mà xong với bà nó phát ra là nó sẽ chạm chập đấy. Và các bạn nhớ dùng thêm cái ấy, có nắp đậy này này, đó, đậy thức ăn vào thì nó cho nó đỡ mùi. Rồi, video đã dài. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại ở video tuần kế tiếp nhé. Xin chào các bạn.